Đây là máy cắt bê tông BLC156, hôm nay cắt thực tế cho anh em xem. Máy có công suất 2800W vào lưỡi rất gọn, cắt không bị giật tay. Tốc độ vòng tua lên đến 8000 vòng trên phút, giữ ga đều là đường cắt thẳng, không bị lệch. Thêm lưỡi cắt TNT cắt ngọt, bê tông ra đều. Lưỡi có rãnh thoát vôi cực tốt, cắt đến đâu bê tông ra đến đó, thêm cắt nước làm mát hạn chế hao mòn lưỡi. Bên em có thêm tay cầm đối dài giúp các bác cắt cao, không mỏi cắt xa, không sợ bẩn bụi. Máy đầm, tay dễ kiểm soát, làm lâu không mỏi, đường cắt thẳng không bị bề cạnh. Máy cắt bê tông BLC156, làm công trình là quá ổn, liên hệ ngay nhận ưu đãi nhé.